Anh giỏi thiệt. Bye bye. Chết đi mày. Ờ, đứng dậy đi, chạy mau đi, chạy đi, chạy đi, chạy đi. Coi chừng, hậu kia. Sao lâu xuống lại? Đồng từ bãi phân. Nè, đừng sợ nha. Đừng đánh nữa, đánh con này chết người đó. Con đừng khóc nữa, con đừng khóc nha. Con khóc nữa, cha con mình ôm nhau chết thôi đó. Đừng khóc nữa. Đừng khóc nữa nha. Để ba cho con bố à. Nè nè, nè nè. Da đâu quá. Con quỷ này mới mấy tháng rồi mọc răng rồi, giống như là con ma hút máu vậy. Giờ con biết con gái mẹ mày nằm trong quan tài sinh mày ra hay không. Thôi đi, đừng khóc nữa. Ba cho con bố bên này nha. Nhanh lên, nhanh lên. Anh Mắt Tư à, sao vũ khí kiếm của mày đi cũng to kìa. Anh cũng đâu có biết, ráng chịu đi. Không lâu kịp, đây là cơ hội cho anh biểu diễn đó. Làm ở dịch này để cho tao. Này, chạy mau đi. Anh Mắt Tư à, tôi chịu hết nổi rồi, anh chống giùm tôi đi. Ây da, mất dịch, vũ khí gì mà xài không được à? Tôi sợ sao? Hả? Anh cũng ở đây à? Giỡn thiệt. Da mà còn gan dạ quá hả? Dĩ nhiên. Cứ tự nhiên ra tay đi. Hả?
Còn đánh nữa hay không? Không đánh. Anh em của tôi đâu? Muốn gặp họ có phải không? Dẫn lên đó. Anh mất sư. Em Kinh. Anh đã chịu kiện Kinh rồi đó hả? Anh chị cũng ai bị bắt hả? Phải, còn các anh em đâu? Trả đứa con cho tôi. Khoan đã, anh Vinh đâu? Anh Vinh đâu? Bởi người ta cứu mà. Chết rồi. Anh Vinh. Anh Vinh nè, anh sao hả? Đừng đụng tôi, chân tôi bị què rồi. Tôi không thể bước trước Trương Quốc Vinh hát bài stand up đâu. Không sao đâu, tôi sẽ chặt tôi xuống cho anh mà. Vô anh thôi, bắp dây anh nó còn mượn trái bí đao nữa. Sao bỏ vô được chứ? 1, 2, 3, 4, 5. Nè, còn thiếu một tên nữa mà. Kiên trì, khiến nó xuống đây. Có chuyện họ có liên lo. Hả? Kiên trì. Kiên trì. Có chuyện mua tùng tăng họ có liên lo. Kiên trì. Tại sao mày tên nổi như vậy? Kiên trì. Người này là ai vậy? Kiên trì à? Mày nhận thẳng tao đi Kiên trì. Mày. Mày đừng có làm mèo kháu chuột giả từ bi nữa. Tụi mình đi cùng nhau một chuyến thiệt. Đây là chúng mình cụ thể. Coi đây nè. Hay quá. Mày thương con gái của mày lắm phải không? Được. Bây giờ mày cắt vú của mày xuống cho tao coi. Hay quá, mau lên. Hay quá đi. Đừng có cắt vú của tôi nha. Tôi không có bị cancer đâu. Đừng có cắt nha. Tôi làm đàn bà tôi biết cái vú quan trọng lắm. Đừng có cắt nha. Cắt. Đi qua kìa, đi ra. Đi qua đây.